nhá. Còn đó này nè, đi nào, đi xem mẹ nè. Xem mẹ xúc cát. Ôi, chào bé, này chào con á. Thích không? Thích ơi, thích nước không? Đó. Ôi ôi. Ôi ôi. À, không hộ được bà không? Hộ bà nhé. Nước. Mát quá nha. Ôi ôi. Đúng bà. Bố mẹ rất khỏe rồi nha. Khỏe không? Phải cán khắp đây rồi đấy. Lấy cái xe ra, lấy cái xe ra. Muốn nhìn nhìn nước á? Ừ. Muốn sông nước cơ phải không? Sông nước nghi cơ phải không? Ừ, ngập đi ạ bé đi ạ. Ui, tí lặng đi sông nước hết nước ạ nhỉ. Đấy con nghịch đi, đạp nước, đạp nước rồi. Thích không? Ủa, muốn xuống luôn á, phải đi lên đây. Để cho bao người làm nhé. Nóng á, mẹ nghỉ một tí, quạt mát một tí. Đâu đó, nhìn nước kia đó. Ồ, không đạp nữa. Khi để phải nín nào. Ừ, Với mẹ đi chơi nha. Đó là đây trong nước nó nóng. Đi chưa? Ủa ở đây tôi chỉ mang chỗ. Cái này chết đấy. Thích không? Con thích không? Con lái đi. Xoay. Nào, xoay mạnh vào. Xoay mạnh vào nhanh. Xoay này ấy. Ôi rồi muốn đi bật chìa cơ á. Ôi dồi ôi. Con lên số à? Nhìn đi. Ghê quá. Rồi sao lái công nông được rồi. Sang với mẹ nha, mình đi về nha. được rồi, tím ạ.
kem đất thì lấy xe rùa đi đổ đâu được. Đổ đi chứ, không tí lợn nó chạy bẫy hết. Cái này em cầm sẻng đi nhá, xúc cát. Anh đẩy xe rùa đi. Cắt luôn này. Có mình đổ này trộn luôn. Chân nhỉ? Ừ. Chân đẹp. Vừa cho ăn mà sao? Giờ lên nào ăn rồi. Thấy người. Mấy xe? 10 xe. Mấy xe nhỉ? 4 xe. 5. Đây. Mấy xe nhỉ? 4 xe. 2 xe xong. Bếp. Cắt từ giữa. Cắt đứt hẳn cả dưới. Chưa đứt. Cứ đổ ra. Gần. Gần.
tí nữa còn trộn nữa. Mở sang bên này tí nữa đỡ phải càng từ. Nhiều đấy. Ôi, chết. Người ta không biết, người ta tưởng thật là sao. Cứ tưởng cho nó ăn đấy. Cách. Chia ra hai đi. Đấy rồi đấy. Anh đổ bên này luôn đi. Không có con nào vào. Đấy, một con vào nữa các bạn. Được. Hết rồi. Hết rồi bây giờ đó. Em dọn đồ đi. Nó thấp xong.
đẹp trai. Đẹp trai khoai hơi bé. Tụi mày chỉnh sửa cho đẹp trai. Đứng lại. Đẹp trai rồi. Mặt hơi đau thôi. Nhìn ta khỏi nhá. Đấy, xếp đi. Ôi rồi xếp nhà cao tầng thế. Đây. Đây là một phần. Đây cái hòn bé này. Đúng rồi. Coi làm bán cho con lợn ịt em ăn đấy, biết không? Có cái ba. Ôi trời ơi. Một tí đi. À vâng, đúng rồi. Hộ ba làm gì ạ? Vâng. Lấy canh nhá. Ai mà giỏi thế? Hộ ba. Đừng hất vào chân đi nhá. Bẩn ạc nhá. Em ơi, mình căng cái dây này cho anh với. Kéo căng cái dây này. Đó, hộ ba. Tôi xuống xúc của con đi nhá. Hộ ba á. Cầm bày hộ ba. Ôi rồi, ba không lấy đâu, có rồi. Vâng. Vâng. Ôi trời ơi. Xin ạ gấu nhà giỏi quá. Rồi con đi Vâng. xúc tiếp đi. Vâng. Ôi ôi, đây để đây cho con. Đúng rồi. Đây cô để bên cạnh cho ba nhá. Cẩn thận ngã nhá. Từ từ thôi. Vâng. Không thấy ba nói gì á? Ba nhá, lấy cho ba với nhá. Vâng, ba xin. Vâng, ba xin ạ. Đấy. Đủ, cái gạch này cho đủ. Yeah.
Ủa, nước vào này được. Dạ, ăn sao? Làm sao? Em gấu làm sao? À, vậy chân á. Tháo chân lại bẩn nhá. Đi vậy chân nhá.
xong chín cắt lợn xong rồi Này cô được vậy không? cắt về đấy